Đợi rồi đi chung luôn mà. Mà đợi một chút rồi con với con Hạnh qua bển luôn. Đợi chút mà ơi. Mà đợi một chút rồi tụi con qua bển luôn. Không có cầu xin gì hả, cứ thắp nhang lại lại không có xin sổ gì hết. Không có xin sổ, nó còn biểu xin sổ đó. Phải nó thắp nhang xong rồi đi theo ngoài xong lát về người ta mới xin. Mới xin chút nữa nó đợi cho ông bà ngoại ăn xong rồi cái nó mới Ngọc ăn xong rồi nó về nó mới xin. Nhỏ này thiệt tình.